Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh, thịnh chuyên diệu pháp luân nhau giáo ngỡ môn, như há liêu sanh tự ly khổ đạc lạc, thức chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Hodi San Myo Samputo Sie. Nam mô Tát Đạc Tha Toya Daya Alaha Đế Tam Biểu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou qu, yuan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kim Hóa, kính thưa quý vị sư cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。We're on slide 291 of the Amitabha Sutra, cái tấm 291 của cái kinh Phật thuyết A Di Đà. We're talking about the Buddha's 10 powers, nói về cái Phật thập lực. Where were we since the last time? Anyone remembers? Huh? Anyone remembers why we left off last time? Tuần trước mình ở đâu ha? Okay, you don't. Chu li. Hảo. You sure? Okay. It suggested that we stop. We now at the 8th or 7th? 7. Now we should be speaking of the 7th. Nói về cái thứ bảy. Nói tiếp về cái huh? We should be speaking of 8th. Okay, very good. Mình nói về phần thứ 8. Okay. He has the power of a wisdom of knowing past lives. Cái túc mạng trí lực. Okay. What happens is this is more commonly known as the knowledge of past lives. Cái này là thường biết, người ta biết thông thường là một cái thần thông gọi là túc mạng thông. Okay. And with the knowledge of past lives, basically you know what you were in the prior lives. Túc mạng thông nghĩa là mình biết trước cái kiếp trước mình làm gì.
So for example, they may know that we were in the God's realm or in the hell's realm, and now we moved on and became humans. Phía trước biết là mình có thể trong cõi trời hoặc là có thể cõi địa ngục, rồi bây giờ mình tới làm người. Okay, so what happened is that all the that spiritual penetration is of limited range. Cái túc mạng thông mà người ta thường có biết, cái thần thông đó gọi là thần thông đó, nó có hạn chế. Ngược lại cái túc mạng thông của Đức Phật thì nó vô hạn, có nghĩa là Ngài biết được tất cả những kiếp mình đã qua rồi, vô tận. Okay. Whereas for the Buddha, for this particular past life wisdom power here, he has the ability to know since beginningless time what we were. So he knows our past completely, thoroughly. Tôi nói cách khác là cái túc mạng trí lực này của Phật là Phật Ngài biết hết tất cả những cái kiếp trước mình là đã ra sao rồi. Okay. All right. Any questions? Number 9, heavenly eyes. Thứ 9 là wisdom power, thiên nhãn, trí lực. Okay. Heavenly eyes here, he's able to make the connection where we came from and where we're going next. Okay. Cái thiên nhãn này là trí lực này là cho thấy cho Phật thấy rằng là chúng sanh mình từ đâu tới, mình xuất thân từ đâu tới, và trong tương lai mình sẽ đi về đâu. Okay, so in other words, you can see the causal relationship between the past and now, as well as now and the future. Tức là mình thấy được cái sự liên hệ giữa cái quá khứ với cái nhân của quá khứ nó đem tới cái trạng thái bây giờ. Rồi vì những cái mình đang trồng đang bây giờ đó, trong tương lai mình sẽ đi tới đâu? Phật biết trước mình sẽ đi tới đâu. Okay. Number 10, non-outflow wisdom power. Số 10, lậu tận, trí lực. Okay. Meaning that he has put an end to all kinds of outflows. He has no more affliction whatsoever. Cái lậu tận này, trí lực này có nghĩa là Đức Phật đã hoàn toàn không còn phiền não nữa. Bất cứ cái phiền não gì Phật đã hết rồi. Hoàn toàn không còn nữa, không còn cái lậu nữa, mới gọi là lậu tận. Cái phiền não là một cái loại lậu, là tại vì nó làm cho mình mất mát. So it's called non-outflow because it's an illusion to the fact that the Buddha is free from afflictions. Afflictions are basically a form of outflow, a form of leaks that causes loss to us, and therefore he plucks them all. He has no more afflictions. Đức Phật đã chặt hết tất cả những cái phiền não rồi. Because he's free from afflictions, he has no longer has to undergo further birth. Vì đã hết phiền não, thành ra không bị bị sanh nữa, có phải bị lọt vào cái vòng sanh tử. Okay, questions? The corollary is that as long as you have production, as long as you have afflictions, you are subject to birth and death. Nói cách khác, nếu cái vị vẫn còn phiền não, nếu cái vị vẫn còn cái sanh, thì sẽ bị lọt trong vòng luân hồi. Okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? 292, tấm thứ sau, 292. The four fearlessness, cái vô ý.
是无畏，无所谓。The first one is all wisdom fearlessness, nhất trí vô sở ý. Okay. That refers towards all dharmas. The Buddha knows them all exhaustively. Okay. Tức là đối với tất cả những cái pháp á, Đức Phật thấy hết tất cả, thấy một cách tường tận, không có gì mà không thấy được hết. Okay. Therefore, because of this fearless, because he's able to know them all, that's why he becomes, it's called all wisdom fearlessness. Vì thấy hết tất cả, tầng tri tầng kiến á, mới gọi là nhất thiết trí vô sở ý. Là tại vì cái gì đã biết rồi, cái gì mà sợ nữa đâu. The reason you're free from fear because you know everything already. There's nothing that can surprise you anymore. Therefore, you are free from all fears and vì đã thấy hết tất cả, thành ra không còn gì mà sợ được nữa hết. Okay. You know what's going to happen exactly. Therefore, it's nothing that you have to fear, left for you to fear. Okay. Vì đã hết tất cả, thành không có gì để mà còn sợ nữa. Okay. It's all wisdom because there is nothing that you don't know. Ngoài là nhất thiết trí là tại vì không có gì mình không biết hết. Alright. Number 2, ended outflow fearlessness, non-outflow fearlessness. Cái lậu tận vô ý, vô sở ý. Meaning that all outflows have ended, the 5 dwellings have terminated, and true death permanently ended. Có nghĩa là cái ngũ trụ nó đều hết rồi, và hai cái chết đó, nó cũng đã xong rồi. Okay. The 5 dwellings. Let me see. I don't know what the 5 dwellings are. I don't want to make up something. I forgot what the 5 dwellings are. Yes. The 2 deaths are the share section death and the change section death. B and G, the change death. Okay, meaning that I will have to come back to you on the 5 dwellings. Okay, I thought I looked them up, but I somehow slipped my mind. I haven't thought about this for a long time. This was prepared like months ago, so I don't remember anymore. Soạn cái này lâu rồi, mấy tháng rồi, mà không nói tới, thằng bây giờ tôi quên nè. I have to come back to that, so I apologize for that. Cái ngũ trụ tôi quên rồi, soạn 2 tháng mà tôi quên, thành ra bây giờ mới tới nói cái phần này là tôi quên phức rồi. Thành tôi xin lỗi quý vị, tôi về trả lời sau nếu như quý vị có ai thắc mắc. Okay. Hả? Yeah, cứu cánh. Yeah. I have a Vietnamese typo here. Okay, cảm ơn. The 2 deaths, cái câu hỏi là hai cái tử liền, là cái tử là cái share section. Share section tiếng Việt là gì ha? Hả? 2 cái chết đó. Cái biến dịch chết với là cái đoạn phần tử. Okay. So what are those 2 deaths? The 2 deaths are basically the death of the share section refers to the death of your physical body. The body you have, eventually you will die. Okay? So
So to put an end to that physical body death, that means that you're free from birth and death. That death, meaning that you can live as long as you want. You can change body anytime you want. Right now you don't have that control. Okay. Cái đoạn phần tử là nó nói về cái thân của mình, cái thân mình á, cái thân thể của mình á, là cái đoạn phần tử nó có nghĩa là mình muốn sống bao lâu cũng được, muốn chết lúc nào cũng được. Hiện bây giờ mình không có được cái tự chủ đó. Hiện bây giờ chừng nào mà Diêm Vương mà sai quỷ tới thì mình phải chết. Chứ còn mình không thể quyết định được cái mạng sống của mình. Còn khi quý vị mà thoát được cái loại tử đó, cái loại đoạn phần tử đó, thì mình tự quyết định mình sống bao lâu, mình quyết định là mình chết lúc nào, hoàn toàn là tự quyết định của mình. Nói cách khác, thì Diêm Vương không có được quyết định cho mình nữa, mình tự quyết định. Hiện bây giờ cái mạng sống quý vị là do Diêm Vương quyết định. Nếu như ngài Diêm Vương quyết định ngày mai mà mình chết thì ngài gửi quỷ tới là ngày mai mình chết. Mình hoàn toàn không thể thương lượng với Diêm Vương được. Ngược lại, cái người mà đã liễu cái đoạn phần tử, thì cái người đó là tứ quả A-la-hán trở lên á, thì họ muốn sống là sống, muốn chết là chết. Họ quyết định, không ai quyết định cho họ hết. So what happened is that right now your life, our lives, okay, is under the jurisdiction of King Yama. He decides how long we live. So if he decides that we are to die tomorrow, he sends the ghost of impermanence to come over to us, and we have to die tomorrow. We cannot negotiate. We can't extend it. Whereas the people who have ended the share section birth and death, these tend to be the fourth stage arhat or higher. They are no longer under the jurisdiction of King Yama. Therefore, they decide when they leave, not King Yama. Is that clear? So that's the first death. Okay. Second death is a change section. The change birth and death. Cái thứ nhì là cái biến dịch biến dịch tử. That refers to the fact that our mind is continually running, is continually spinning. Like for example, John right now is spinning about how he's going to make more money next week, where his income is going to come from next week. Okay, so it's you may not be consciously thinking about it, but it's in the back of your mind, where the money is going to come from, where the bread's going to come from. Okay, see what I mean? So it may not be a conscious thinking, but actually there's a preoccupation about it. That refers to the changed birth and death right there, because that kind of worry, that kind of preoccupation in the background, that is the change, birth and death. It arises and die continually. It never stops. Okay, to the point that even though you may be under drugs, or maybe you're passed out, or maybe you're dreaming, or you're sleeping, you still are. That still is operational, still active. Okay, because it is so subtle, it is so underground that you have no control over it. All right. Cái biến dịch sanh tử là nó nói về cái tâm mình, nó chuyên môn nó luân chuyển. Những cái ưu tư, những cái lo âu của mình nó rất là sâu ở dưới. Chẳng hạn có người ta lo là chẳng hạn phần lớn cái việc người nào cũng lo là công việc, công ăn việc làm nó ra sao,
Mặc dù mình không ngồi mình suy nghĩ, mình đang lo âu cái chuyện đó, nhưng để thiệt ra nó ngầm ngầm ở dưới, mình đang làm mình lo sợ là mình ngày mai tuần sau còn có việc hay không, hay là cái hãng nó còn ở đó, cái xưởng còn việc làm cho mình để mà mình sinh nhai hay là không. Cái đó là một cái ưu tư mà nó rất kín ở dưới, nó rất sâu ở dưới. Ok, mà tức là cái này là cái tư tưởng mình, cái óc mình nó chạy ở dưới, chạy ngầm ở dưới. Đấy. Giống như mấy cái luồng nước ngầm ở dưới đáy biển á, nó chạy dưới mình không thấy được. Cái óc mình nó chuyên môn nó chạy ngày chạy đêm, ngủ nó cũng chạy, mơ nó cũng chạy, sắp đang chết nó cũng chạy, nó không bao giờ nó ngừng hết á. Là cái đó là cái loại biến dịch sanh tử, nó ngầm hơn nhiều. Cái vị suy nghĩ á, nó còn thô, cái biến dịch này nó còn sâu hơn ở dưới nữa. Mà cái đó là cái mà người nào ai cũng bị hết á, thoát cái này không được. Ngay những vị tứ quả A La Hán vẫn còn bị như thường. Nó vi tế Ấn Độ như vậy đó. So this mental activity, this consciousness activity is so subtle that even the fourth stage arhat are still not free from it. Okay? And therefore, that's the second death, meaning that at that point in time, you put an end to that even. Absolutely no activities. Okay. Thì ngay đến cái vị tứ quả La Hán nó vẫn còn bị kẹt vào cái vòng biến dịch sanh tử, là cái tư tưởng đó nó rất tế nhị, nó vi tế ở dưới, nó còn khởi lên, nó chết xuống, nó khởi lên, nó lên xuống đều mà mình hoàn toàn không có tự chủ. Ngay những ngài A La Hán cũng không được tự chủ cái đó nữa. Thành cái người mà có được tự chủ là những người Bồ Tát mới hoàn toàn ngừng hết tất cả cái đó, mới gọi là ngừng cái loại biến dịch sanh tử, ngừng được cái đó. So the Bodhisattva, they reach the point where they put an end to that even. There's no mental activities whatsoever. Period. Okay. Thành cái người mà giác ngộ, người ta liễu được cái biến dịch sanh tử, thành nó ngừng hết tất cả, thành hoàn toàn là hoàn toàn thoát liễu cái sanh tử. Có những bậc Bồ Tát làm mới được, còn ở dưới làm không được. So this refers to the state of the Bodhisattvas, the enlightened beings, where they are able to put in a stop to both these types of death. All right? Yes. That's what we're talking about the Buddhas, not the Bodhisattvas. And Bodhisattvas. Bodhisattvas too. Yes, Bodhisattvas can do it too. Okay. So, for example, this morning when we talked about Randy, when he was after in the ICU, when he was drugged up and all those things, he has all these hallucinations. And I asked him, "What were you thinking?" He said, "I wasn't thinking of anything. I can assure you, he hasn't put an end to neither death yet." So he can't say I wasn't thinking of anything. He was thinking of something, but it's just very subtle. He cannot see himself. Okay. Thành ra hồi sáng này, khi mình nghe kể cái chuyện mà ông nha sĩ học trò của mình đó, mà lúc mà giải phẫu xong rồi nằm trong giường đó mà bị thuốc mê, hôn mê trong đó, thì tôi hỏi ông là trong đó ông suy nghĩ, óc ông nghĩ về cái chuyện gì, thấy ma, thấy quỷ, thấy Phật, thấy Bồ Tát nọ, thì trong lúc những cái cảnh giới ông thấy đó thì ông làm cái gì? Ông nói tôi không làm gì hết á, hoặc là không có suy nghĩ gì hết á, thấy ma quỷ mà không sợ gì hết. Thì ông nói là cái tâm tôi nó trống, có gì hết á. Thì trong cái cảnh giới đó nó còn xa, nó còn rất xa cái chỗ mà hai cái lưỡng tử này nó vĩnh vong, nó còn xa lắm. Trong cái cảnh giới ông nghĩ là ông suy nghĩ, thì ra ông đang suy nghĩ, ông nó còn lo âu mà ông không thấy được thôi. Người thường mình thấy không được. So the point here is that for us mortals we cannot see it. It's so subtle that it's very difficult to perceive. Yes.
cái người sắp chết nó thấy cái đó, hay là ai cũng do cái ông lên các vị thấy thưa thầy? Con không hiểu. Không phải ai cũng thấy được. Thường khi mà vào trung ấm thân nó sẽ thấy. Trung ấm thân là chết rồi đó. Sắp chết thì nó không quan trọng nữa. Chết rồi thì quá trễ rồi. Lúc đó thì thường phần lớn người ta vào đó ta thấy cái đó, tại nó tới. Đó là nó vào rồi quả âm rồi. Trung ấm thân là quả âm rồi. Họ thấy được cái đó. Họ thấy được một quỷ nó tới. Mấy ông quỷ nó tới nó đòi mạng. Ok. Chứ còn trước khi mà chết á, giữa cái ngưỡng cửa giữa chết và sống á, thì chưa chắc là thấy được. Tùy cái người, tùy cái duyên. Để khi mà chết rồi sẽ thấy. Nó sẽ tới nó đòi mạng. Ông đi ra. Ngay những cái cửa mà mở cửa mình thấy bên kia mà, thấy bên kia rồi. Mình còn bên này, mình để cái cửa nó mở rồi. Mình chỉ cần đi qua thôi là mình say goodbye. Mình từ giã qua đời này. Thành mình mới thấy được bên kia. Thành quý vị đừng tưởng cái chuyện mà ông giả phẫu mà ông thoát được, ông thoát chết là nó không phải chuyện nhỏ đó nha. May lắm đó, chứ thường đó là chết đã đi luôn đó, chứ không trở về đâu. Thành ra mình duyên, còn cái duyên mình hên ở chỗ là người ta về được, ta kể chuyện cho mình nghe. Để ni sư soạn, ni sư lần sau đi mà đừng tưởng niệm Phật là thoát đâu. Đừng hòng niệm Phật ở đó, cái niệm Phật đi. Ru cầm cập, Phật không làm gì được hết đó. Phật đâu có nghe đâu mà tới, hiểu không? Phật kia Phật nghe, biết mình kêu Phật mới tới, chứ còn mình kêu Phật không nghe sao mà Phật tới được. Thành ra người ta nói mà tôi niệm Phật để tôi vãng sanh, mà Phật đâu có nghe đâu mà vãng sanh được, hiểu không? Nó truyền nhau tầm bậy tầm bạ, nó có gì mà lo, tôi vãng sanh, tôi niệm Phật tôi vãng sanh chắc chắn. Xin lỗi, cái niệm đi, Phật đâu có nghe đâu mà vãng sanh. So I'm saying that so we're very fortunate that we hear the story of someone who has at the threshold between this existence and the next one, this body and the intermediate skandha body. Okay, so actually it's like you open the door and you are peeking on the other side. You're at the threshold. Okay, and to be able to survive and come back and tell us about it, we're extremely fortunate to help us see what it's like. Okay, so it's part of our blessings as well to be able to hear of that. So at that point in time, when you're there, and then there, the bhikshuni keeps on telling me, when you're there, you recite the Buddha's name, you have nothing to worry about. I say, even if you recite the Buddha's name, you can recite all you want. But what if he doesn't hear you? What good does it do for you? You're so sure right now. You guys are so sure right now. You can recite the Buddha's name, everything is fine, because right now you're safe. When you're in that state, what if you recite the Buddha's name, he does not know about it? How can he come and help you? Of course, if he knows about it, he'll come and help. No two ways about it, because he's the Buddha. But what if he does not hear about it? What if he does not know about it? What are you going to do? Okay? So all this talk about this fallacy about saying that, recite the Buddha's name, we're going to be reborn for sure. Don't worry, you have this rebirth mantra, recite it, you'll be reborn for sure. Excuse me. It may not work at that time when you need it. Don't be so sure of yourself. I'm sorry. I know I'm dashing on a lot of people's hopes, but I'm telling you the truth. Okay? It's no guarantee. That's why most of us will fall for that reason. It's not me. It's the Buddha who said, most of us will fall. Most of us will lose this human body and fall.
Okay. Questions, comments? Phật xạo. Okay, this is a good question. She says what I just explained is contrary to what the sutras are saying. For example, the Contemplation Sutra says that if at the birth or death you sign the Buddha's name 10 times, then the Buddha will come and bring you the Western Bliss Pureland. Okay, that's what the Buddha says. That's what the Sutra says. That's what the Patriarch says. How come you are contradicting that? Whom should I believe? You or the patriarchs or the Buddhas? He didn't put it that way, but I put it that way. Well, you believe whoever you want. I can't tell you what to believe. I tell you to believe the Buddhas. Okay? I tell you not to believe me. Yeah. If you ask me directly, I would tell you that. And since you're not asking me directly, I'm not going to tell you that. Tin ai bây giờ? Tin Phật, tin Bồ Tát, tin Tổ hay là tin ông Vĩnh Hóa? Sao mà tin tôi được? Tôi nói mà trật thì phải đừng có tin chứ. Phải tin Phật, tin Bồ Tát, hay tin kinh chứ. Sao mà tin thầy Vĩnh Hóa được? Vĩnh Hóa là cái tư cách gì mà nói mà dám nói ngược lại lời Phật? Nếu mà tôi nói ngược lại đừng có tin. My answer is that if whatever I say is contrary to the sutras and the patriarchs and the Buddha says, then don't believe me. You should not believe me. If I say something that's not right according to the books and the principles, then don't believe me. I don't claim to have, I don't claim to know the truth. I only try to explain to you what I think, what I know. I may be wrong. Tôi có thể sai, tôi đâu có biết được. But this is my thinking. Okay, this is very common with this is one of my early doubts as well when I read about these sutras, and I couldn't understand it myself. Okay, cái này là cái nghi vấn rất lớn đối với tôi khi tôi nhìn vào cái pháp môn tịnh độ đó. Vãng sanh nó dễ dàng như vậy đó. Vãng sanh là mình chỉ cần niệm Phật 10 lần là mình vãng sanh. One of my doubts in my early cultivation, I say, is that easy? You recite the Buddha's name 10 times and you get rebirth? Boy, is that easy? I don't need to do chant. I don't need to repent. I don't need to bow to the Buddhas. I don't need to become a left-form person. What for? Right? Cái nghi vấn lớn tôi như vậy này. Nếu mình cần niệm Phật có 10 lần thôi á, là mình được vãng sanh á, thì như vậy mình tu làm cái gì nữa? Như vậy thì mình thiền làm cái gì nữa? Như vậy mình đi sám hối làm cái gì nữa? Như vậy tôi làm thì tu làm cái gì nữa? Yes. I think the Buddha's much more likely to know that you're reciting his name at the point of death than you recite it right through your life. And there's more of a chance he's aware of you. What I'm getting at is that the sutra is not wrong. The patriarchs are not wrong. The Buddha is not wrong. He just did not explain to you the entire picture. He leaves it to me to explain it to you. Or try to explain it to you. Because it's impossible to explain everything to you. Mình không nói là cái kinh sai.
Phật sai hoặc là tổ sư sai. Cái lời kinh đó nó chưa hết tất cả, nó chưa hoàn toàn hết tất cả mà lời Phật nói. Phật chỉ nói tổng quát thôi. 10 cái niệm đó là cái niệm với nhất tâm bất loạn mới được tới Phật cứu. Còn nếu mà niệm 10 cái niệm đó mà chưa được đắc tới cái nhất tâm bất loạn á, thì ráng mà chịu. Phật nói vậy không được, tôi mới nói vậy thôi. Phật để cái tôi cơ hội để mà tôi nói như vậy để quý vị chửi tôi. Nói ông thầy nó nói tầm bậy. Ok? Để tôi mới cố gắng, tôi mới tu hơn. Nói đàng hoàng quý vị tin. Chứ còn nếu mà dễ dàng như vậy thì ai nó cần tu làm cái gì nữa? Đúng không? Thì thôi bây giờ tôi cũng như quý vị, tôi khoác áo này, tôi về nhà, tôi đi chơi, tôi vui vẻ, tội tôi tu làm cái gì nữa? Tôi chỉ cần bây giờ tôi biết rồi, tôi biết trước khi tôi chết tôi niệm Phật có 10 lần tôi vãng sanh, tội với tu làm cái gì? Đi ăn cà rem, đi ra ngoài kia đi coi cine, đi nhảy đầm hát múa vui hơn nhiều. Đúng không? Tu làm cái gì? Tu khổ thế mồ. Tu thì khoan xin ngồi ngủ gà ngủ gật này, ăn ngày có một bữa này, ngủ thì ngồi đây thầy bắt ngồi phải xếp bằng như thôi chân nó đau chịu không nổi, xếp bằng không nổi phải thoát cái chân ra. Ngồi làm tu làm cái gì? Đúng không? Suy nghĩ lại đi. So you cannot take things literally. You came in late, so I'm going to repeat to you. The question is, the sutra says you recite the Buddha's name 10 times, and you obtain rebirth through Western bliss Pureland. And how come I just say it's not that easy? Am I contradicting the Buddha? I say I'm not. I'm not. He's saying that you can do that only if you attain the one mind unconfused. Yi xin bu luan. Then you obtain rebirth. If you don't obtain it, forget it. You are most likely will not obtain rebirth. 对，你知道吗？第一组那位慧眼法师，你知道吗？他入了那个定7或者8 he only entered that samadhi only 7 or 8 times his entire life. His entire life. Ah, 医生很难啊。他是每天是要念佛，每天整天是念佛的。And 他是第一个祖师。Tôi nhắc cho quý vị biết. Let me tell you, let me remind you, our first Pureland patriarchs, Venerable Huiyan, okay? He's the one who founded the Pureland school that we are practicing right now. That came from him. Okay, he founded that. He created that. Okay, he recited the Buddha's name all day and all night. Okay, and by the time he died, he counted back and said, "How many times do you enter that one mind unconfused samadhi?" 7 or 8 times. His entire life. That's it. That's how difficult it is. So the short answer is that if you can enter that one mind confused, sure, you'll be reborn. You know you can't. Good luck. Thành tôi nói tóm lại, nếu cái gì mà tin là lúc mà khi mà chết mà niệm được cái 10 cái hồng danh của Phật mà nhất tâm bất loạn thì chắc chắn sẽ được vãng sanh. Cái đó tôi đồng ý. Phật nói như vậy, tổ sư nói như vậy. Như vậy quý vị lúc mà chết á, lúc sắp chết mà niệm chưa đủ cái 10 cái hồng danh của Phật mà không được nhất tâm bất loạn đó thì ráng mà chịu. Mà sự thật là như vậy nè, không phải trước khi chết đâu, không phải chết đâu.
Trước khi chết á, mà quý vị niệm được vào được cái nhất mơ bất loạn đó là chắc chắn sẽ được vãng sanh. Không cần đợi lúc đó. In fact, let me remind you, if you recite the Buddha's name 10 times with one mind and confused right now, before your death, you are guaranteed rebirth. Okay? All right. Any other question? Ai thắc mắc gì nữa không? All right. So, number 3, speaking obstructions to the way fearlessness. Thuyết chướng đạo. This is a kind of a touchy subject because sometimes when you speak Dharma, there's something you cannot say because it offends people. For example, nowadays, the young people nowadays, you cannot say that women should kowtow to men. It is insulting, right? Isn't that right, Victoria? It's no longer acceptable, right? But that's true. Ask your father. He's the authority. Right? He tells you that, right? That's what he tells his wife. You kowtow to me. No? He's smart. He's smarter than I am. So this is from speaking Dharma. Let me tell you a funny thing. When I first started, I have a sister-in-law who's a feminist. And she always knew that I was a male chauvinistic pig in my prior life. Okay. And so she heard that I became a monk, so she came and paid a visit. And she talked to a nun who's one of Master Shenhua's disciples. And the nun told her that, I'm very happy being a nun with Master Shenhua and the Master Shenhua. And then they told Poli, that's my sister-in-law's name. She told her that, the nuns is such a wonderful lifestyle because you're so worry-free. You don't have to worry about anything. You don't have to worry about money. You don't worry about temples. You don't worry about food. You don't worry about anything at all. We're all provided for us. And then it turns out she revealed that all she had to do is listen to the monks. And you know what? Poli came to me and said, I didn't realize you guys are like that too. I thought you changed. Her face is all red. And she didn't. She said, I thought I came to pay you a visit, but I don't care to know your lifestyle anymore. And I don't ever want to talk to you again. Tôi kể cái chuyện khôi hài này, cái gọi là cái thuyết chướng đạo là khi mình nói pháp đó, có nhiều chuyện mình nói bất tiện lắm. Hoặc mình đụng chạm người ta, người ta mất lòng khách, không được. Hoặc là có những cái chuyện mà mình nói dạng như cái xứ này là cái xứ là nam nữ bình đẳng. Thành ra cái xứ nào mà nói đàn bà phải tùy thuộc người đàn ông á, là chuyện nói không được. Người ta giận dễ sợ, nhất là những người trẻ đó, nó giận dễ sợ. Thành ra lúc nói pháp á, cái xứ này phải né cái chuyện đó. Thiệt sự. So in this country, by the way, when people spoke Dharma, they shy away from the women kowtowing to the men or the nuns obeying the monks. They don't ever bring it up. Only stupid people like me will bring it up, and find themselves in an indefensible position. Let's face it, right? It's nonsense, right? It's nonsense. Is it? Never mind. Give me a chance. Don't jump on me yet, okay? Victoria, hold your horse. Just but I'm only indirectly reminding them is to be patient. These young girls are so judgmental nowadays. They have no patience whatsoever. Yeah. Anyway,
Thành ra nói mấy chuyện mà nam nữ bình quyền mà đụng vào đó là có chuyện á, cái xứ này là không được á. Mấy sư cô cũng có vấn đề đó, tụi tôi bên Nam phiền lắm. Thì tôi nhớ lúc mà tôi mới, lúc mà trước khi tôi đi tu á, là tôi là độc quyền dễ sợ lắm. Gọi là trọng nam khinh nữ. Ok, nói đại khái như vậy thôi. Thành ra cái người chị dâu tôi á, bà biết tính tôi rồi. Thành bữa kia bà nghe tôi là xuất gia rồi, bà tới lò mò tới chùa bà thăm. Bà thăm á, bà xui cái chỗ là bà thăm cái người đệ tử mà người sư cô đó là đệ tử ngài Chân Hóa. Thì ngày cái chuyện sư cô khen nức nở, cô nói trời cái chỗ tôi sướng dễ sợ lắm. Không lo tiền, không lo bạc, không lo nhà, không lo cửa, không lo xe, không lo cổ, không lo gì hết, cái gì cũng đầy đủ, chỉ lo tu thôi. Rồi cuối cùng cô mới thổ lộ, cô nói là cô lỡ miệng, cô nói là cô chỉ cần lo nghe lời mấy ông thầy thôi là chuyện gì nó cũng xong hết. Cái bà chị dâu tôi bà điên tiết lắm, bà nói té ra quý vị cũng là trọng nam khinh nữ nhưng người thường vậy, thế có gì khác đâu, tu làm cái gì, tu cũng làm trò con heo thôi. Thành ra bên cái người ở cái xứ này nè giảng pháp á, là né cái chuyện nam nữ bình đẳng, và né cái chuyện đó. Chứ bên phụ nữ đây mà nghe là họ giận dễ sợ lắm, họ nói mình là lạc hậu. Cái pháp gì lạc hậu dễ sợ vậy, ai mà tin được nữa. Ok, vì như vậy á 15 năm rồi tôi cứ né đó hoài à, tôi sợ dễ sợ. Mình cứ né. Tôi nghĩ cái chuyện mà tại sao mấy ni sư phải nghe lời, mấy sư cô phải nghe lời mấy thầy, mình quay đi chỗ khác mà nói chuyện. Okay. So the last 15 years, every time they bring it up, the fact is why the monks are in charge and not the nuns. Okay, every time they bring up that topic within the laity, I walk away. This is exactly fear number 3. Okay, the things when you speak the truth, okay, about the Dharma, the things you don't dare speak about. So this really hits at home for me because it is my personal experience. The things that you better off not speaking about, you better avoid. And the Buddha does not have that problem. Yes. So are you trying to say that the Bodhisattvas and Buddhas don't have any feminist sisters-in-laws? I don't know. They probably do, but they're not afraid of them. I am afraid of them. It's not about having or not. It's about being afraid of them or not. I'm afraid of them. My sister-in-law is something else. She's a terror. She tears me apart. I think it's for her own good. So, what to do? See, this is the thing about cultivation. Cultivation for us is being truthful. Okay. Cái tu hành mình là gì? Tu hành mình là cái tu hành mình muốn nhìn cái sự thật, mình nói cái sự thật. Mà nếu cái sự thật mình nhìn, mình thấy, mình không dám nói, thì mình tu là không tu, mình đang tu là mình không tu. So I'm questioning you. See, cultivation is about truthfulness. Cultivation is about seeking the truth, and it's about speaking the truth. At least speaking what you think is true. Okay, it may not be the truth, but at least you think it's true. Tôi nói cho rõ ràng, mình nói sự thật, nhiều khi nó chưa phải sự thật thì mình nói cái gì mình nghĩ là sự thật, cái nghĩ mình là đúng, mình phải nói chuyện đó. Nếu mình không nói thì sao? Mình có đáng mình gọi là tu, mình không tu. So my question to you is, if you cultivate, you perceive something to be true, should you speak about it or shouldn't you speak about it? You see? Suppose you know that you say something to help someone, and it might hurt them. You might lose the confidence. You might lose your friend. Okay. And if you don't say, your friend's going to get real hurt. What to do?
Are you going to say it or are you going to not say it? What's your preference, Victoria? What would you do? You tell the truth and lose a friend? Why? You have no more friend, you have one less friend. What if they listen to you and they don't believe you anyway? So you lost a friend as well. You have an enemy who now says, "I don't believe you. You're trying to pull my leg. I thought you were my friend. Now actually you turn out to be my. You have evil designs. Is that what you want?" My dear, you have so much to learn. It's not practical. How can you tell someone that if it's futile, if they're not going to believe you, and going to turn against you? What's the use in doing that? You're not really helping, are you? What if you say something, even no matter how truthful it is, you're going to hurt them, and they're going to turn them against you? What's the point? What's the point of doing that? No, I'm not saying you have to lie to them. I'm just saying that, are you supposed to tell the truth or not? And tell the truth when the time is right. When the student is ready, the teacher will come. Until the student is ready, the teacher cannot come. See, that's the part. I'm not a good teacher. That's why I don't know when the timing is right. But also, great cultivation teaches wisdom, and wisdom is knowing when to keep your mouth shut until the right time. For me, right now, is to keep my mouth shut. Because I'm too done with you. No. It's a tough one because I'm not sure what the answer is. That's why I'm asking. I'm not sure that should you or shouldn't you? That's not clear to me. What if it's absolutely unacceptable to them? I have some comments. Yeah, hang on. Yeah, you stay in line. They have a few questions on this side. No, that's okay. Lan has a question. She's been trying to raise her hand. I've been ignoring her. Con nghĩ nếu mà không có hại người ta đó, mình nên nếu mà không No. This is something that's repulsive to them. The truth is unacceptable to them. If you say it, it will turn them against you. Period. No, it is harm them. No, I'm not talking about harm. I'm talking about the truth. Okay? The truth can be anything. For example, I give you an example of my sister-in-law who says, if you touch the subject of women kowtow to men, that's a big taboo for her, and therefore it turns her against you immediately, just like that, and that's it. You lose her. She loses her temper, and that's it. She does not listen anymore, and that's it. She writes you off. You have no chance. Should you or shouldn't you? That's my question. Victoria seems to think that she should because it's truthful. Yeah, she's still young. Your sister-in-law writes you off completely. She disavows you. For years. Tell the truth. It wasn't me who's even told the truth. It wasn't even me. You see. Another blessing. You got written off on somebody else. Yeah, that's what's fascinating about it. She wrote me off. That's it. I said, "This is you. I'm pursuing the wrong path." Nếu mà thầy không nói, nếu mà bây giờ những cái chuyện này đó, nếu mà thầy không nói bây giờ, thì cái cô này á, cổ tin tưởng thầy hơn nhiều nữa, mà khi đã biết lại nữa là còn hận còn hơn. Biết bây giờ đó. Yeah. Cái đó là lý thuyết thôi, không có như vậy đâu. Tại vì cái vấn đề là cái sự thật là mình đụng chạm người ta nổi nóng một cái là nó bể hết tất cả. Người ta nổi nóng là hư hết, không có gì nó xong hết á. Tất cả này đều tan vỡ hết á.
Ok, chứ không thể nói lý thuyết được. Cái chuyện đụng chạm người ta không được, cái chỗ đó đụng người ta không được. Yes, any other question? Yes. Yes. Here's what you're missing. Okay, I'm here, all of you, and I don't think you're missing this part, this aspect of this number 3, speaking of obstructions of the way fearlessness. Okay, it refers to this aspect here that no one understands. You can say the truth, okay, and not run into trouble under one condition. That's what the Buddha has. Okay? Because the rest you don't have that. That's why I'm telling you. That's why you have to be careful. So John is right. Sometimes it's better off just to shut up. Yes, okay. For you, maybe. I don't know. I don't have that wisdom. But the point is that the Buddha does not have that problem. Buddha says, if you ask him something, he says, this is the truth. He tells you. And he does not get into trouble. How come? Cái hay chỗ này nè. Cái này quý vị cũng thấy được cái này là tôi giảng cho quý vị nghe. Nhiều khi mình nói sự thật, mình nói thực tế ra thì là phật lòng người ta. Thì người ta hư hết. Người ta không nghe lời mình nữa. Ta giận mình. Ta bỏ mình. Ta từ mình. Okay. Đức Phật không có cái vấn đề đó. Đức Phật có gì với thật nói ra được. Mà mình làm không được. Tại sao như vậy? He has something we don't. Ngài có một cái mình không có. He has virtue. Tại Ngài có đức, mà mình không có. If you have enough virtues, okay, they will not get offended. They may not believe you, but they will not get offended. Is it clear? That's how you can tell the truth. So even if the Bodhisattva Buddha tells your sister-in-law a feminist, she won't get offended? She won't get offended. Wow. I want to see that. Me too. Me too. That's called virtues. You're so virtuous, they cannot possibly get offended at you. Isn't that fascinating? Otherwise, how could it happen? You're offending people. And yet they're so virtuous that they cannot possibly get offended. It's called virtues in Buddhism. Yes, question? Well, I was going to make a comment to that throughout my life, on hundreds of occasions, maybe thousands, an unknown number of occasions, I've spoken what I thought was the truth about something to people. Yeah. And in all cases, they're offended. They're offended and they turn against you and they get back at you. Yeah, they get back at you, for sure. No two ways about it. Yeah, they get even. Yeah. That's the way it is. Okay, Victoria, did you hear that? You get that? See, he speaks in a Texan accent. He says that his entire life, whenever he speaks the truth, no matter what the intentions, invariably, without fail, they get offended. I said, not only get offended, they get back at you. Because you offended them. Okay? That's the truth. You have to be careful about that. You can't. John is right. You have to choose when to say it. Sometimes it's better to walk away and not touch it. Okay? But the Buddha
okay, is a special individual where he is so virtuous that people cannot possibly get angry at him. It's so fascinating. Let's go virtuous. Yes. How do you get there? If I knew, honey, if I knew everything, I would have retired by now. Good question. Yeah? How do you start? Becoming a monk. No more questions. Okay, the next question. Next topic. Nó hỏi là làm sao mà có đức đến độ mà người ta không giận mình. Tôi nói là nếu mà tôi biết thì bây giờ tôi đã về hưu rồi, tôi ngồi tôi giảng pháp làm cái gì. Hỏi tiếp là làm sao mình bắt đầu. Tôi nói là bắt đầu bằng cách cạo đầu đi tu như tôi vậy đấy. Không dám hỏi tiếp luôn nữa. Yes. Any other question? All right. So this is what happened. The flip side of it you alluded to earlier is very important as well, because if you need to build the track record of being truthful and not be afraid to speak the truth. That's how you build up confidence. Okay, that's important as well. So until you become a Buddha, you will have to offend a lot of people along the way. And sometimes that's the price you have to pay for part of cultivation. You cannot please everyone. Okay. Thành ra hồi nãy cô nói đó là mình nếu sự thật mình phải nói nhé, mặc dù mình biết Phật lòng mình phải nói. Chẳng thà mình nói như vậy mình ta mất lòng người ta, nhưng đều ít nhất mình có cái tâm mình muốn giúp người ta, mặc dù người ta Phật lòng, trong tương lai có thể người ta tha thứ cho mình, thì đó là cái giá mình phải trả trong cái việc tu hành. Khi mình tu hành mình không thể nào mà làm vừa lòng hết tất cả mọi người. Okay. Thành cái giá mình phải trả như vậy. Cái người Bồ Tát phải làm những việc như vậy. Chỉ tới khi thành Phật rồi á, thì có đủ đức để mà người ta không giận mình nữa. Chứ Bồ Tát vẫn bị giận như thường. So in other words, Bodhisattvas they still offend people, and people still get upset at Bodhisattvas very often. Yeah, left and right. Can't please everyone. Bodhisattvas cannot please everyone. Only Buddhas can. Mm-hmm. And she'd be happy, and she'd be pleased to hear that? Not necessarily pleased. Not right immediately, but eventually she will be pleased. Yeah, that's what All right. Any other questions? Anh thắc mắc gì nữa không? All right. Number 4. The fourth fearlessness. Cái vô ý thứ tư. The suffering ending way fearlessness. Oh boy. Meaning that cái khổ tận đạo. Meaning that the Buddha is able to know, to recognize what kind of suffering you're experiencing and how to get out of, to end those sufferings. Cái vô ý này có nghĩa là Đức Phật có thấy được cái khổ của mình và có thấy được cái phương pháp để liễu khổ của mình, có thể dạy được mình được để cái phương pháp để mà thoát cái khổ đây. All right. Any questions? All right. Moving on. 293. 3 mindfulness. 3 cái niệm. Okay.
The Buddhas have no fear. I can explain all Dharma. Đức Phật á, không có sợ, không có một cái sợ sệt gì hết, và có thể giảng hết tất cả những cái pháp. In fact, if you go to Western Bliss Pureland, everything you hear actually speaks of Dharma. Nếu quý vị được vãng sanh á, thì tất cả những cái âm thanh quý vị nghe ở đó toàn là nói pháp, đang nói pháp cho quý vị. This is so wonderful. You don't see. You listen to that. You in an initiate would think, oh, what does it mean? All sounds speak Dharma. It sounds like pretty boring, like music all the time. Cái Phật là không biết sợ mà giảng cái gì pháp giảng cũng được. Nhất là bên Tây phương Cực Lạc á, và tất cả những cái âm thanh nó đang nói pháp, nói về pháp. Thì nghe như vậy, cái vị nghe có vẻ nhàm lắm, mà tại vì có gì lạ đâu, cái gì mà nghe pháp suốt ngày có lời gì ở trong đó, giống như nghe nhạc suốt ngày có lời gì ở trong đó. What's so great about it? What's great about it is that when you listen to Dharma, it has a way of cleansing your afflictions, makes you less afflicted. Cái hay chỗ này nè, nếu quý vị nghe pháp, nghe cái chánh pháp, càng nghe càng nhiều thì nó có cái công hiệu, nó làm cái tâm mình nó thanh tịnh tự động, một cách tự động. Let me put it this way. Our mind is interspersed between good thoughts and bad thoughts, proper thoughts and improper thoughts, constantly. Okay? Cái tâm mình á, nói quý vị nghe, cái tâm mình á, nó đầy với cái đầy dậy hết cái tư tưởng đúng với tư tưởng chính, tư tưởng tà, tư tưởng tốt, tư tưởng xấu, nó xen kẽ với nhau liên tục. Am I right? Is that the case for anyone I know of? Right? Right? Yeah, of course it's right. So we in constant flux. So what happened is that when you listen to the Dharma constantly, it has a way of compressing everything and make everything proper and good. That's the power of the Dharma. Cái đặc biệt chỗ này, tại vì cái tâm mình nó lẫn lộn như vậy đó. Thành khi mình tới được Tây phương Cực Lạc á, thì cái chỗ nó mình nói pháp không, cái pháp nó có cái pháp lực. Pháp lực nó làm cho cái tâm mình nó lắng xuống, và nó không cho mấy cái tà với mấy cái ác á, nó khó len lỏi vào trong. Tại nó bị cái pháp lực nó đè xuống, nó không cho là len vào. Đừng có quên cái pháp lực từ đâu tới? Của Phật tới nha. Thành tụi nó muốn len lỏi vào là phải len lỏi chống chọi là cái pháp lực của Phật. Tại nó khó dễ sợ lắm. Chứ quý vị ngồi đây nghe tôi nói pháp là mới nghe cái pháp lực của thầy Vĩnh Hóa thôi, ngồi rất là thoải mái, và ngồi cái vọng tưởng nói nghĩ tầm bậy tầm bạ, pháp lực thầy đâu nhầm gì đâu, nó cũng nhảy tưng hết. Tại quý vị nghe này quay chuyện thường, còn bên kia mà nghe lời Phật giảng là nó đè mình xuống, nó làm mình thanh tịnh một cách tự động, rất là hiền diệu. Let me put it this way for you, okay? Because it has what we're talking about is the power of the Buddha's Dharma in action here, meaning that when the Buddha speaks Dharma, he has the power that he imparts on his speech and his sounds of the Dharma that has that kind of power. Okay. Whereas I know it doesn't mean anything to you right now, because you listen, you come to the temple and you listen to Master to my Dharma, and you say, I listen to his Dharma, I still fall asleep like crazy. Doesn't matter. It doesn't seem to help at all. It's because my Dharma power is insufficient. When the Buddha speaks Dharma, it's an entirely different story. It really appeases you and purifies you and calms you down. It's a wonderful state. It's an inconceivable state. And you're in that state day and night. It's incredibly blissful. Incredibly blissful. Because the moment you have the good thought, it feels good. You have the bad thought, it pulls you down.
And up and down, you yo-yoing up like this, up and down all day and night. Over there, it's compressed and purified. So you're in a constant state of bliss. It's really wonderful. Thành đây mình có cái tư tưởng tầm bậy. Thành ra khi mình có tư tưởng tốt thì mình sướng. Có tư tưởng tầm bậy thì mình bị kéo xuống. Nó cứ dằn co lâu, lúc sướng, lúc xấu, lúc tà, lúc chính. Thành lúc cái tâm mình nó hỗn loạn, nó hỗn độn. Còn bên kia nhờ cái Phật của lực, nhờ cái Phật lực, thành ra mình cái tâm lúc nào nó cũng lắng và lúc nào nó cũng trong cái chánh, trong cái thiền ấy. Thành nó cực kỳ sung sướng. Okay, any questions? Huh? Cái gì? Không còn tê chân nữa. He said, in particular, in the Western Bliss Pureland, you don't have leg pains anymore. Tê chân là tốt. Cứ có đau bây giờ tê hả? Cái đó đang có tiến bộ rồi. I'm saying, she says, when you go to Western Bliss Pureland, your legs are no longer numb. I said, numbness is good. Last month was still pain. Now it's numbness. They're making progress. She's making progress. Okay? So, because of this environment, you naturally become mindful of the triple jewel. Thành vì cái hoàn cảnh như vậy, thì tự động cái tâm mình nó có được cái chánh niệm. Chánh niệm là sao? Chánh niệm về cái tam bảo. Meaning you mindful of the Buddha, in particular Amitabha Buddha, who's kind and awe-inspiring. Okay. Niệm Phật, niệm Phật là mình nhất là mình niệm ngày A Di Đà, có cái đại từ và có cái oai lực mà làm cho mình khâm phục. Okay. When you're in the presence of the Buddha, if you're mindful of the virtues of the Buddha, it is wonderful beyond compare. Okay? Nếu quý vị mà niệm Phật á, nếu mà giữ cái chánh niệm với Phật á, thì cái cảnh giới nó thiệt là bất khả tư nghị. You mindfulness of the Dharma, then and the listening to the Dharma sound creates increases bliss in your mind. Nếu mà mình niệm pháp á, thì vì nghe những cái pháp thanh đó, thành ra nó tạo cái sự khoái lạc trong cái tâm của mình. And then you mindfulness of the Sangha, rồi mình niệm tăng, thì meaning that you draw near and serve and receive instructions for cultivation and accordingly progress through your cultivation. The further you progress, the more blissful you become. Niệm tăng là sao? Niệm tăng là mình muốn thân cận những người tăng, những người tăng ni, phục vụ cho họ. Mình thọ những cái lời chỉ dạy của họ rồi tu theo, thì tự động sẽ chứng đắc càng tu càng cao, thì cái sự sung sướng, thì cái sự khoái lạc nó càng ngày nó càng tăng triển. Bởi vì mình mới tu, nó tu là nếu tự động mình tu đúng, tự động càng ngày càng tu nó càng thích thú, nó càng sướng. Tại mình cái sự tự động mình tu nó, mình càng tu mình càng tiến bộ. So this is why we cultivate. We cultivate because cultivation is fun, is blissful, and if you cultivate right, your bliss increases along with your kung fu. Okay? Any questions? I would tell you of a anecdote because it might be hard for these young people in today's age to believe this, but this is a Buddhist anecdote. Thầy có mấy người trẻ ở đây, tôi muốn thử cái tâm của họ, rồi tôi kể một cái chuyện nó hơi khó tin một tí. In the context of mindfulness, cái này là về trong cái khái niệm về cái chánh niệm.
in a prior life, trong cái cuộc đời trước á, the Buddha was a barber. Cái đời trước á, Đức Phật á, là hóa thân đang còn tu á, làm một cái người hớt tóc. Okay, he's a barber, and once he boarded a ship with to go to the sea to go to the sea. Thì một ngày kia, cái người thợ hớt tóc Đức Phật đó mới bước lên thuyền để ra ngoài biển khơi. On the ship, he met with a couple who are very very wealthy. Thì trong cái thuyền đó mới làm quen một cái cặp vợ chồng kia rất là giàu. Okay, you following me so far? You translating so far? Privately for routine? Phan Nhi怎么样? I'm kidding. And unfortunately, they ran into a storm, and they got they shipwrecked. They xui xẻo là đang ra ngoài đại dương đó thì gặp một cái cơn bão tố, thành cái con thuyền nó bị chìm. So both of them, all three of them, happened to be floating together, grabbing on to some floating wood, remnants of the ship. Thành ba người á, bỗng nhiên họ đang bám víu vào một cái ván của cái thuyền. Ba người bám víu được một cái ván và trồng chành trên cái biển. Eventually, they got pushed ashore a tiny island. Thì họ mới được cái dòng biển đó, dòng nước đó, nó đẩy tới một cái đảo chút xíu à. Okay. So all three of them came ashore and looked around. There's nothing there. Thành lên đảo, nhìn quanh quất không có gì hết, tại cái đảo chút xíu, không có cây, không có gì để mà sinh sống, không có gì để mà sinh sống được. So the rich man then trapped some local animals and killed a rabbit or something like that, and start skinning it and try to cook it, and tear out a leg and give it to the barber. Okay. Thành họ đi tìm quanh quất, tìm đồ ăn, thì cuối cùng không có gì đồ ăn hết nào. Cuối cùng cái ông nhà giàu đó, ông ấy mới bắt được cái con thỏ, không nhổ lông con thỏ, xong rồi giết con thỏ, nhổ lông con thỏ, xong rồi nướng con thỏ, nướng xong rồi mới bẻ một cái chân, cái đùi thỏ đưa cho cái người thợ hớt tóc, chia người thợ hớt tóc ăn. The barber said, "No thanks. I'm not hungry. You go ahead and eat. You and your wife eat. I don't want to eat." Tại cái người thợ hớt tóc á mới từ chối, mới nói là không, tôi không muốn ăn cái này, tại tôi không đói bụng đâu. Thôi để ông với vợ ông ăn đi. Tôi không muốn ăn đâu. So while the couple husband, just like any ordinary people would do, is look around for a way to sustain themselves and to survive. Okay? Thế người cặp vợ chồng đó như tất cả những người thường á, thì người ta tìm quanh quất kiếm cách để mà sinh nhai, để mà mình sinh sống, để mà sống còn. Whereas the barber is a virtuous man, cái người mà hớt tóc á, ngược lại là người có đạo đức. He says, "Well, this situation is pretty bad." Ông mới nói là, suy nghĩ nói là cái tình trạng này rất là khó khăn. And this kind of situation, the only thing that's gonna help is the virtues triple jewel. Ông quyết định nói là tôi là người có tu hành, người có đạo đức. Cách duy nhất mà có thể giúp được chúng ta, bọn chúng tôi trong cái ngày trong hoàn cảnh này là cái đức của Tam Bảo thôi.
So he became mindful of the virtues of the triple jewel. Thì ông chỉ giữ chánh niệm, mà niệm tam bảo. Okay? You know what it means? Mindful of the triple jewel? He says he's only thinking of the triple jewel is the Buddha, the Dharma, the Sangha right here. Buddha, there's one, the first jewel. Second jewel is Dharma. Third jewel is Sangha. Okay? Each one is jewel. Buddha jewel, Dharma jewel, and Sangha jewel. He says the triple jewel is inconceivably virtuous. Instead of worrying about mundane things, about killing an animal to feed myself and take care of myself, I don't stoop that low. I'm mindful of the triple jewel and hope that the triple jewel will help me. That's what he does. Instead of helping himself, okay, conceiving of ways to help himself, he thought of the triple jewel, hoping the triple jewel that will help him. Two different approaches. Is it clear? Thấy rõ ràng không? Một bên á, là theo pháp thế gian á, thì lo sinh sống, lo cạnh tranh để mà sinh sống. Còn bên kia cái ông thở tóc á, thì tin vào cái tam bảo, chỉ giữ chánh niệm với tam bảo, tin vào lòng tam bảo, nó là tôi chỉ muốn lo chánh niệm, giữ chánh niệm với tam bảo thôi, thì tam bảo tự động sẽ giúp tôi không cần phải lo cái chuyện này. And guess what happened? He is so sincere in his mindfulness triple jewel. Tại vì cái ông đó ông thành thật quá đi. He is so sincere that the Dragon King was so impressed. So Dragon King decided to make an offering. Thành ra gần cái đảo đó có một cái ông Long Vương, vua rồng. Thấy cái tâm ông này thành tâm như vậy, ông thở hớt tóc mà thành tâm như vậy, động lòng mới quyết định tới giúp. So what does he do? Dragons have a lot of spiritual powers. Cái ông vua rồng đó có nhiều thần thông lắm. He manifested a huge boat, big boat. Okay, it's called spiritual power. By the way, you guys have to go and get wood and put it together. These guys, the spiritual power, they think of it, it manifests as a boat. It's called spiritual power. Okay, I warn you, it's kind of difficult for you to believe, but there's such a technology in the world. You see, like that. Yeah, let me think about it. Fool Victoria. My lectures are always trying. It's always pushes you to the limit of nonsense and faith. Thành ra tôi đùa với cô trẻ đó, tôi nói là chuyện hơi khó tin. Cái thời buổi văn minh này, mình muốn làm chiếc thuyền, mình phải mua ván, mình mua đinh, mình đóng ván, mình đóng thuyền. Còn cái thời mình có thần thông đó, mình chỉ muốn một cái là cái thuyền nó hiện ra ngay lập tức. Bởi vì chúng tôi mới tu chứ, tôi tu làm cái gì? Okay, so he manifests as a boat passing by the island, and he says, "I'm going back to New York. Anyone wants to come along? Any passengers?" He called, so that he manifests a captain on the ship saying, "We're going to New York. Hey, any of you want to go back to New York with us?" And the barber said, "Of course, yes I do. Yes I do. Please take us, take me." Thì ông trong thuyền có một cái ông chủ thuyền mới đứng ra, họ đi thuyền đi ngang có cái đảo, hô hào, người chủ thuyền hô hào nói này, chúng tôi đang trở về thành thị, có ai muốn đi không, tôi chở giùm cho. Cái ông thở tóc lật đật giơ tay nhảy lên, nhảy cái tưng nói, cho tôi đi theo với, cứu tôi giùm. Okay, so the captain says, "Okay, no problem. Come on overboard." So the barber called up to his two friends, his couple friend, this rich friends. They say, "Come along. We are saved." Thành cái ông hở tóc mừng quá, mới vẫy tay cái mấy người bạn, cái cặp vợ chồng bạn nó nói, này đi với tôi, có thuyền tới cứu chúng ta rồi. You know what happened? Gì xảy ra? Any guess? Nữ chuyện gì xảy ra?
Không biết, ngồi nghe thôi, thích nghe chứ, tí nào hỏi khó chứ còn hỏi thì không trả lời. So, the captain says, wait a minute, no, not those two, no, not that couple. They're not good people. Cái ông chủ thuyền mới nói, ê, không được, tôi là cho ông đi, chứ cái cặp vợ chồng đó tôi không cho đi nghe, họ không xứng đáng đi với tôi. So what to do? Làm sao bây giờ? What to do now, Randy? What do you do to help save your friend in that case? Doesn't know. Okay, he's in samadhi now. Không biết. Ông trong định ông đau hay sao? Ông mới bị mổ xong bây giờ người ông đau đớn lắm, cực khổ lắm chứ không phải sung sướng đâu. Yes. What to do? Take them instead of me. It's like take Charlie instead of me. And the Bhikshuni says, I don't take dogs. What to do? He says, I don't take dogs. That's what the captain says. Not them. You can't say take them instead of me. Captain says, I don't take them. What to do? Okay, next. Sao? Người ta không cho mày đi, làm sao bây giờ? Mình muốn cứu người ta, làm sao bây giờ? I'm testing your Buddhist knowledge, folks. Your Buddhist dharmas. Yes, Ruching knows. Tôi đang thử cái sự hiểu biết của cái pháp, Phật pháp của quý vị mà quý vị không trả lời được, tôi thất vọng lắm nha. Tới học đây mấy năm trời mà không trả lời được, tôi buồn lắm á. If you've been here with me, cultivate, learning from me, and you don't know the answer to this, I'm very disappointed. 你说什么？啊？你要死吗？你要死好了吗？啊？你疯了？你发疯了？啊？你糊涂了？She says, if you don't take me, you don't take them, I'm not going either. I say, you crazy or something? My God, I'm embarrassed. I'm sorry, Victoria, don't listen to her. Bà nói là nếu mà không chở gặp vợ chồng đó, tôi không đi nữa luôn. Tôi nói bà điên hay sao? Người ta cứu mạng mình đi, mình chết sao? Vô duyên. What do you do? Bác Thân Hương làm sao bây giờ? Bác có mưu nào không? Mưu gì? Làm sao cứu người ta bây giờ? Cái này cái Phật pháp đó, cái này Phật pháp đó. This is Mahayana here. I'm testing your Mahayana tool knowledge. Yes. Cái gì? Beautiful. You're so beautiful. The rest of you got it? Oh, yeah, Vietnamese. Yeah, that's right. Yeah. Lan says, can I dedicate merit and virtues to that couple? Tiếng nó thuần mà. Huế sang gương từ gầy tha mình. That's Mahayana. That's Mahayana right there. You have it, you can give it. Mình có của, mình có quyền cho. That's what the Baba said. I said, let me dedicate all my merit and virtues I have to them.
That's what Ru-Ching says. That's the Buddhist way of Ru-Ching's Dharma. She says, if you don't take me, okay, if they're not going, I'm not going either, okay. That's the Buddhist counterpart, is that take them, don't take me. Okay, because now they have all my merit and virtues, I have none. Isn't that beautiful? John doesn't like that Dharma. Something more palatable. Huh? I take merit and virtue like I don't take dogs. You get, the rest of you get it? The barber is the one with all the merit and virtue. That's why he is entitled to aboard the ship. He says, with all the merit and virtues I have that entitles me for passage, let me give them all to this couple so that they can have passage. I can stay here. That's Mahayana. Nghe có hiểu không? Dạ. Cái người cắt tóc á, hở hớt tóc đó là người có đạo đức. Thành mới có quyền lên chiếc thuyền của ông Long Vương đó. Không biết là thuyền Long Vương để biết có quyền, có đủ đạo đức để mà lên. Thành người đó vì đạo đức quá thành mới nói, tôi nhường hết tất cả đạo đức của tôi cho cái cặp vợ chồng này để cho họ đi, còn tôi lại được không sao? Thích câu chuyện tôi không? Đó là tinh thần Đại Thừa đó. Mà áp dụng vào cái chuyện sanh tử. Hồi hướng cho người ta. Okay? Any questions? And guess what happened? The captain says, okay, all three of you can come. Don't take dogs. No dogs. Still no dogs. No, not enough merit and virtues. Got it? Isn't that clever? No. Is that really the way the story ends? Yeah. Yeah. I thought of a different alternative ending. No, they got all saved. They all saved to actually the story. I haven't told you the entire story yet. So the Dragon King then saved and brought them back to the cities before they unboarded. They got to land. The Dragon King also offered them a chest of treasures and said, okay, and the rest of their lives, all three of them live very well. They become very well off. Never have to work for the rest of their life or worry about money for the rest of their lives. So even the rich couple became even richer. So what's the moral of the story? Thành ra kể cái chuyện kết thúc câu chuyện cho quý vị nghe. Chuyện thiệt ra là khi mà cái ông Long Vương đó mới chở người ta về đất liền rồi, cứu mạng ta rồi, trước khi mà đi á, cho họ một cái rương bằng vàng ngọc trị giá nó vô giá trị. Nên ba người đó suốt đời họ không bao giờ lo về tiền bạc nữa, mà sống rất là giàu có. Okay. Ngay nó còn giàu có hơn cái cặp vợ chồng mà giàu có lúc trước nữa. Okay. Thành ra cái bài học là gì? What is the moral of the story? Bài học là gì? Bác Thân Hương, bác muốn giơ tay không? Pays be mindful of triple jewel. Mình nên niệm Tam Bảo. What else? Always travel with the Buddha. Travel with the Buddha. Đi du lịch với Phật. How do you do that? If I knew that, I'd get Buddha. Okay, what else? Yes. Bring forth the body mind. No, that's not the moral of the story, honey. Yeah, not a good answer. Bài học là gì? Oh my God, I'm telling you so many faceted stories and you don't get this part?
choose a good friend. Very important in life. You have to choose a friend properly. You choose a bad friends, tough luck. You choose a good friend, boy, good things happen to you. Good things, wonderful things happen. Thành cái bài học là gì? Bài học á, là trong cuộc đời này á, mình phải chọn người bạn cho đàng hoàng. Bạn tốt á, thì mình sẽ được hưởng. Bạn xấu á, ráng mà chịu. Does it make sense? The Vietnamese has a saying. So because Victoria might be interested in her heritage here. Vietnamese has a saying. It says that Vietnamese has a very wise saying. It says it rhymes in Vietnamese and not necessarily in English. Okay, but it says that you become rich thanks to your friend, and you become sang. You become refined because of your wife, thanks to your wife. Giàu nhờ bạn, sang nhờ vợ. Việt Nam câu đó hay. Tôi thích câu như vậy. I really like the Vietnamese saying. Your mother will tell you again, teach you in the Vietnamese again, because it's beautiful. It rhymes so beautiful in Vietnamese. It says giàu, không, giàu nhờ bạn, sang nhờ vợ. Cái hay vậy sao? It is so wise. Cô ác quá. Only in Vietnamese. I don't think the Chinese have. Người Tàu có câu nào như vậy không bác? Bác Tân Hương có câu nào, người Trung Hoa có câu nào như vậy không? Nữ có câu nào Trung Hoa có như vậy? Việt Nam mới có câu đó nghe. Việt Nam nó biết rõ ràng lắm. Cái người hả? Tôi sửa lại nhờ cho nó hay. Không, nhờ đúng hơn. Đừng có nhớ bậy, cô già cô lẩm cẩm này. Thầy không có tha ai hết, thầy mà đi ngược lại thầy chửi. Đừng có tưởng thầy thương một phút thôi, phút sau thầy đổi ý ngay lập tức. It's beautiful because it says that you look at the story of the people who get rich in this society. Really, they get rich because of the friends. They have a friend who works for a .com internet company who got them in the door, and then the friends make a lot of money, and along the way they also get rich as well. Okay, that's precisely the point. You become rich through your friends. Thành ra cái nó có ý nghĩa lắm, mà tại vì thời buổi này á, người ta vẫn có nhiều cái trường hợp người ta giàu có tại vì nhờ bạn, ta có cái làm việc công ty tốt rồi ta đem bạn kéo bạn vào rồi người ta giàu rồi bạn họ cũng giàu, chuyện đó rất thông thường. Okay, so you have to choose your friends carefully. And then what about the second part? You become refined thanks to your wife. Sang nhờ vợ nghĩa là sao cô? Sang đổi vợ nghĩa là sao? cô xấu quá, cô hư dễ sợ, thích dễ sợ. Vợ chồng nói chuyện yêu đương là cô thích, vậy sao cô cười khúc khích. The Bhikshuni here is making a joke with me. She says that the Vietnamese actually saying you remember is wrong. The Vietnamese saying she remember is that when you become rich, you change friends, and when you become refined by changing wives. She has such a good time. And she says that you remember wrong, master. That's how what this guy says. Of course, she's right, but that's what the Vietnamese do. As soon as they get rich, they change friends.
But anyway, let me stick to my version of the how does your wife make you become more refined? Làm sao vợ mình nó làm mình sang được? How? Think about it. Yes, Lan. Lan knows. Cái tướng của chồng nó qua cái người vợ. Tại người vợ người ta phô ra, người chồng người ta rút lui. Cái Việt Nam mình nó khéo vậy đó. Ta để người vợ ra, ta phô ra. Còn người chồng kín đáo để mà thương lượng người ta. Hư, ngày này cô này hư dễ sợ luôn. Ăn cái gì, bữa nay trưa nó ăn cái gì mà hư dễ sợ luôn. She's having too much fun. I don't know what she ate today. Children, probably children cooking. Or the spaghetti. I don't know. I haven't seen her having this much fun the last 4 months. Chưa vì thấy cô mà vui ngày hôm nay. Chắc đồ ăn ngày hôm nay có gì không có cách lý do cả. It has to be either the food or Victoria and her friend or something. I'm not sure. Anyway, so what the rest of you? Why does the wife makes you become more refined? Any clues? John has no clues, of course. Hey, Randy, why did your wife make you become more refined? They just like to spend money. How American! My God, how American! Yeah, you said your wife makes you more refined. I think she makes you more poor. What happened to the laughter? What? To what? You were laughing almost like you quit. What happened to the laughter? Maybe there's truth in it. Okay, anyone else has any other ideas? You say, how does your wife make you more refined? Yes. How does your wife make you more refined? That's what they mean to be saying. It says, your wife makes you more refined. With great What's the idea behind it? with great perseverance and determination. That's how they do it. But they can't stand your boorishness, your bad manners. Yeah. Those are two things. Yeah. They're interested in all the arts. Yeah. Fashion. Yeah. Just learn something about Yeah. it, not Very good. You're very good. Do you hear that? Do you get it? You see, manners. can you listen to him or not? Các anh nghe có được không? No? Two aspects here. You're right. You and Randy are right. Randy is not that wrong. Victor said, what, are you going back to the sexist thing again? Yes, honey, I'm going there. We have different roles. Whether you like it, we come better equipped to do certain things than others. Okay? That's fact of life. Man is supposed to be the hunter. They cannot become refined. Agree? We're supposed to go out there and win the bread. And farm. All right? And be the beast of burden. That's what we're supposed to do, to support the family. Well, thank God now the women are doing that. Now okay? So, it's hard to be refined at the first place. Okay? And number two, since you bring the beast of burden, what are you going to do with it? Let the women spend it. Why not? That's love. Right, Randy?
Don't answer that. Yes. You know, well, you're saying Vietnamese sayings. I've got the Jewish saying. Yes. What is it? The Jewish saying is, you know why Jewish husbands die at such a young age? Why? Because they want to. I don't like that Jewish humor. I prefer the Vietnamese humor. And so, not only in terms of if you win a lot of bread, you have a lot of money, then how are you going to display it? Through your wife, okay? Her clothes, her car, the house, the museums, the charity foundations. How else gonna do it? What else are you gonna do with your money? That's what Melinda Gates is doing with Bill Gates' money nowadays. She spends it through her foundation. That's one way. And what does it do to Bill Gates? Lofty. Now he's a lofty person. Before he's just a businessman. Now he's a benefactor. Now he's a great man to the Indian children. To the yes. Famous philanthropist, world famous philanthropist. He become refined. Now Bill Gates is a refined man. He's a fine man now. His word means something. Yes. Before he's just a greedy businessman, business tycoon. He still is. No, he changed a lot. John, that's not fair. That's not fair anymore. He was still greedy about a year and a half ago. He's now a changed man. You watch a tape of him nowadays, news tape of him nowadays, interview with him nowadays. He's a changed man. He's no longer the same Bill Gates. He's no longer that interested in making money or making a killing in the business field anymore. Now he wants to do philanthropy. That's what he wants now. Remarkable. I admire that. It's a flip. You get it? Huh? Well, you still have a lot of baggage, but still, we're talking about from a SOB, excuse my language, to to where he's at right now. It's just remarkable. Remarkable. Cái tôi nói hơi dòng dài một tí. Đại khái tôi nói là cái người đàn ông á là thợ săn, phải đi săn để mà đem cái thịt về mà nuôi cho gia đình. Thành ra cái tay chân nó phải bị chai, cái da nó phải ngâm, okay? Mồ hôi nó phải đổ, máu nó phải chảy để đem đồ về mà nuôi cho gia đình. Thì những cái của cải mà của bạc ra làm gì bây giờ? Thì để cho vợ xài. Mình cho mua nhà, mua cửa, mua áo, mua quần, mua xe, mua cộ, mua giày, mua dép cho vợ mình xài, con mình xài chứ. Okay? Thì vợ nó sang. Tại cái thành công của mình nó ra cái người vợ mình nó sang. Okay. Rồi người vợ vừa sang mà không có thì giờ, đủ thì giờ, thừa thì giờ, không cần lo chuyện tiền bạc thì đi làm chuyện từ thiện, đi vào viện bảo tàng, đi làm chuyện xã hội. Thì càng ngày cái tiếng người chồng nó càng sang, càng thơm hơn nữa. Ok. Mấy cô hai cô cứ tủm tỉm hoài. Both the bhikshunis have this smirk on the face, and the giggle on the face. Okay, so the point I'm trying to make is that you need, this day and age, you need to be aware of that. There's the different role between men and women. The women, because Victoria now is learning more about that. I'm very traditional in that sense. It hasn't changed. No matter, even if you go out and work, you still have that your role is to refine the family. Part of that. Your main role is not to earn the bread. It's not.
It's about the other aspect of family life. It's very important. Okay. Now, this day and age, yes, you have to be self-supporting. It's preferably you have to be self-supporting and so on. Okay. But that's not the main goal. Because if your main goal is to be self-supporting, then you become more masculine than feminine. Be careful about that. There's a compromise. Okay? So it depends on the circumstances. Anh tôi giảng chứ biết là tại vì có cái người đệ tử tôi nó mới đây, tôi muốn giảng hiểu là cái thế hệ thừa buổi này ta tin rằng là mình phải người đàn bà phải ra làm việc để mà làm tiền đó. Tôi nói cái làm việc là chuyện nên làm, nhưng đều lúc mình làm việc như vậy không phải là chuyện chính. Cái chuyện chính nếu mà người đàn bà chỉ là làm việc để mà làm ra tiền không, người đàn bà nó lấy vào cái địa vị của người đàn ông rồi, có cái hành động người đàn ông rồi. Nó âm với dương vậy nó không hợp với nhau, nó có cái lủng củng ở trong á. Ok, mình đi làm việc được, nhưng đều cái làm việc công việc của mình không phải là việc chính, không phải là chuyện quan trọng nhất. Có tiền xài đi, nó được. Đúng. Alright. Alright. Any questions, comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì? What do you think? You agree or not? Amy, do you agree or not? But right now I've been avoiding Amy all day, so. No comments? You disagree or agree? It depends. Depends on what? On the individual? How you feel about it? Yeah. No, it's just one aspect of the Vietnamese culture that I find it interesting because it points out some of the essence of the nature between yin and yang. That's what I'm trying to point out. It doesn't have to be the case all the time. You're right. In a sense, some people are more yin than yang. Some women are more yang than yin. Some men are more yin than yang. So it depends. You're right. You need to adjust to the individuals. Does it make sense? Well, if your boyfriend is kind of feminine, then you have to take on more like a feminine role, a masculine role to balance it out. That kind of thing. So, or if your husband is too domineering, then you have to take on more a yin role so that it balances it out, right? Otherwise, there's a clash. So, absolutely. Okay, it's not fixed, but it's meant to illustrate the two aspects of the coexistence, okay, between the yin and the yang. Tôi nói đó không phải là cái gì nó nhất thiết là phải như vậy. Tôi chỉ nói cái đó để nói về cái sự khác biệt giữa âm với dương thôi. Cái dương nó có cái dụng của cái dương, cái âm nó có cái dụng của cái dương, của cái âm. Yes. Yes. Well, this is why feminism is basically satanic. Satanic? Trying to encourage women to take on roles they're not suited for. They go too far. It's not necessarily satanic, but sometimes it's not appropriate. That's why they have some problems. Sometimes they're right because, if you look at it in terms of the men oppressing the women, that's correct. The claims are right. Okay. Based on that, based on the fact historically, men and the stronger has always taken advantage of the weaker. Okay, have oppressed the weaker. That is a fact. Okay, has to be recognized. Okay, and that deserves to be recognized. It doesn't mean that women are suddenly men and should take on all the men. That's right. But to say that, for example, to me, to say that women and men deserve the same equal pay, to me is nonsense. Okay? It's nonsense. If you produce the same thing, for example, I give you an example of women tennis. The bandwagon nowadays in professional tennis is that women prizes for the major tennis tournaments is the same as men. Okay?
Cái gì biết không? Nói chuyện đừng nói chuyện lý thuyết, nói chuyện sự thật bây giờ này. Trong cái xã hội này á, Âu Châu này, thế giới này bây giờ càng nhiều nói chuyện đàn ông với đàn bà, không thể nói đàn ông với bà bằng nhau được. Bình quyền, tôi công nhận bình quyền, mới có những cái sự áp bức, ép người đàn ông ép người đàn bà, người mạnh ép người yếu là chuyện tôi công nhận không nên làm. Để nói chuyện bình quyền, nói chuyện nó không có lý. Nó cái chuyện mà chẳng hạn như bên cái chuyện đánh banh tennis đó, bây giờ đó, trong mấy cái giải thưởng tennis đàn ông đàn bà nó đồng giá với nhau. Nó vô lý lắm. Tại sao như vậy? Tại vì người đàn ông á, ta đánh 5 cái set luôn, đàn bà đánh có 3 set à. Người ta đi coi, khách khán giả đi coi, đàn ông đánh á, nhiều hơn người khán giả đi coi người đàn bà đánh. Mà tại sao bằng nhau được? Nó vô lý dễ sợ. Lợi tức nó đem vào đâu bằng nhau. Tại sao giá phải bằng giá bằng nhau? Thành cái chuyện mà bằng nhau nói chuyện tầm bậy. Không có chuyện đó. Tôi nghĩ nó không có công bằng cho người đàn ông. So to me, because it's not fair, it's nonsense, because look at it, the men on the tennis game, they have to play 5 sets on the major tournaments to become, they go through 5 sets. Women have to go through 3. The spectators for the men tennis tournaments are a lot more than women tennis tournament. Okay? So it's not fair to me, to the men, to have to receive the equal pay as the women. It's not fair. It's a way of evaluating men. That's the whole game. So it's nonsense. It depends. Oh, somebody are disagreeing with me. Yes. Cái đó là rõ ràng cái việc làm của hai bên khác nhau. Nhưng mà theo như thầy nói vậy đó, nếu mà người làm chung một hãng, chung một cái vị trí, nhưng mà ông cũng trả tiền nhiều hơn người ta thôi này. Yeah. Thế đó là có phải này? Phải chứ sao không phải được? Đàn ông giỏi hơn đàn bà mà. Mặt nó đỏ. Không, tiền bạc, Mỹ nó thực tế nó tiền thôi, đừng nói chuyện sai rồi hết đó. Tiền cũng bằng nhau, không bằng nhau thôi. She said, yeah, that's fine, that's tennis is fine, but in the workplace, men still get the same, more pay than the women. Not only men, white people get more pay than Vietnamese. Yeah. Okay. It's never fair. It's never meant to be fair. It is. But at least in this country, it's more based on performance than the other countries. Ít nhất cái xứ này là do cái tài năng của mình làm ra được việc thì mình được trả đàng hoàng. Okay, nó đỡ hơn. Chứ còn it's never fair. Life is never fair. Period. Cuộc đời không có gì công bằng trong cuộc đời hết đó. Okay, life is never fair. Okay. I don't know why I have to be sitting here and talking Dharma to you and you guys do nothing. I have to prepare the entire week for it. It's not fair. But so what? All right. So I don't know. I don't think we have enough time to talk about this fairness between men and women here. But how shall we end it? I don't know. Anyone has any questions or comments about this thing? I bring it up because in the spirit of daring to talk about things that you're not supposed to talk. So I'm... You already lost with your sister. I know. I know. Let me assure you, she never forgave me, even to this day. Because why? Because the nuns still have to listen to me. She comes to the temple and says, "They still listen to you. We need to take orders from you." I said, "Of course, I'm the boss. What do you want?" Someone has to be boss. You said you were afraid of talking about the truth. Well, now you've done it again. Don't tell the nuns that. We're not going to translate this.
All right. Any other question? Này nó chuyện gì đâu, trên đời gì đó cần. All right, we stop here today then. Thank you.